Ở nhà nhá, Mickey, Lucy ở nhà. Tí nữa vào đấy ngồi chiên chó. Tiêm với lại uống nhưng mà bây giờ có nửa tháng rồi vẫn không khỏi hẳn. Giờ chị phải mua lại tiêm lại tiêm. Bây giờ còn 19 con. Đấy là nhà chị là bệnh viêm phổi màng phổi ghép với lại bệnh phổi dính sườn. Phổi dính sườn đấy, nếu mà mình mà cứ dồn đuổi là ít là khó thở là giờ tím tái hết cả người luôn. Nằm mãi mới hồi lại luôn. Không khỏi hẳn đâu. Bây giờ thì toàn đàn hầu như là bị nhiễm hết trong hồ, cứ nối đuôi nhau hồ là thở không. Thỉnh thoảng có trong đàn 19 con còn có 4-5 con không bị nặng thì nó thở bình thường. Vâng. Thế muốn giải quyết dứt điểm là sau đợt điều trị này chị vào lại vaccine. Vào lại vaccine ạ? Vâng. Vào vaccine. Chị tiêm cái kháng thể này nó chỉ hỗ trợ điều trị thôi chứ còn. Đấy của anh Hoàng này tiêm 5 mũi là con lợn suy sụp luôn, bây giờ nó không lớn mà nó cũng thẳng khỏi. Cái này chị ngán tiêm lắm rồi, chị tiêm ngày một mũi cái này thôi, còn cái này chắc có ăn rồi. Không, cái này có thể trộn được với cái này. Trộn lẫn nhau được á? Trộn lẫn nhau được. Đấy, đối với những cái con nếu mà chị ấy thì chị nên tiêm hết một lượt. Tiêm hết một lượt đấy. Tiêm hết một lượt. Cái này là vừa được phổi và vừa được phổi sườn. Chị đang quyết định là tiêm hết một lượt luôn. Thế thì lợn 40 cân thì là mỗi thứ 4 cc, 50 cân thì mỗi thứ cho ăn được. Cho ăn được, không tiêm nữa, ngán tiêm lắm rồi, bây giờ ăn xe đầy ở đấy. Nó có dấu hiệu sốt cao không chị? Hay là sốt nó cũng không sốt bình thường thôi. Chỉ sốt bình thường thôi, nhưng mà có dấu hiệu sốt. Không có dấu hiệu sốt. Thế chị nên sử dụng glucose. Không phải nhân 19. Có nghĩa là mỗi một con chi tiết 100ml cái này à? Cái này chắc chị tiêm trong 2 ngày. Đây á. Cái này có thể là cho ăn phòng được mà. Có thuốc bột cho cái này mà.
vài tháng tiêm được. Được. Các thứ khác rồi. Lắp tiền một kiểu đó. Cố gắng lần sau tiêm phòng vaccine đầy đủ. Cái này bán em bán ở Các bạn kẻ không? Bán thịt mấy mét? Bao nhiêu tiền một mét? Chỗ này được 20 mét không? Được. Đến đâu thở ra đến nào? đây này. Hai này. Hai này. Hai này. Bốn này. Sáu này. Đâu đâu, cái giữa của nó ở đâu? Cứ lật cái cầm nó được không? Ôi giật tung rồi. Sao lại có một mảng đó? Không nhầm đấy nha. Không phải khối đấy đâu. Không bao giờ nhầm em. Em còn cả một cây kia nữa. Mái nhầm. Mất cho mình nhìn này lấy dùng đi đã. Ok chưa? Ok. Đã. Lấy được đi đã. Đây nhá. Vâng. Đặc trị viêm phổi dính sườn, hen suyễn.
5 ml đấy. Đủ. Còn tiền 2 đâu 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 điện giảm. Nó nhiều rồi.